Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một hình người lùn như thế này nhá, để trang trí nhân dịp Noel này ạ. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái mẫu này đó là len miu cotton ạ. Mình có sử dụng các loại khác nhau thôi, nhưng cùng một cỡ sợi ạ. Kim móc là kim 2.5mm, kéo kim khâu, một vài cái hạt sỏi để mình làm cho nó nặng cái phần đáy của người lùn ạ. Và bông nhồi ạ. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu từ cái phần thân nhá. Các bạn quấn một vòng quanh này, lấy mũi móc một mũi bính, sau đó móc 6 mũi đơn ạ. 1 2 3 4 5 6. Các bạn kéo để siết cái vòng tròn ma thuật lại là xong hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai thì mình sẽ sử dụng một cái sợi dây màu khác để mình đánh dấu cái vị trí mà bắt đầu kết thúc mỗi hàng này thôi. Vì mình sẽ móc xoắn ốc và không nối hết hàng ạ. Thì hàng thứ hai các bạn sẽ móc tăng 2 mũi vào một chân. Tức là mình tăng tổng là 6 mũi lên 12 mũi ạ. Các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân nhé. 1 2 cùng vào một chân này. Sang mũi bên cạnh các bạn làm tương tự. Và cứ như vậy các bạn lặp lại 4 lần nữa ạ. Tiếp tục sang hàng thứ ba thì các bạn cũng sẽ tăng thêm 6 mũi. Các bạn sẽ cắt dây bên này để mình đánh dấu nhé. Thì các bạn sẽ móc là một mũi, móc một mũi vào một mũi, sau đó đến một mũi tăng, lặp lại tương tự, một đơn vào một đơn, sau đó tăng 2 đơn vào một đơn, và lặp lại như vậy 4 lần nữa cho đến khi hết hàng ạ. Tiếp tục sang hàng thứ tư thì mình cũng tăng lên 6 mũi. Thì mũi đầu tiên các bạn sẽ móc là một đơn vào một đơn. Tiếp theo cũng là một đơn vào một đơn. Sau đó đến một mũi tăng, tức là 2 đơn vào một đơn. Lặp lại tương tự, 2 mũi đơn vào 2 mũi đơn. Sau đó sẽ là 2 mũi đơn vào một mũi đơn. Tương tự như thế, các bạn sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Tiếp đến là sang hàng thứ 5. Hàng thứ 5 các bạn cũng sẽ lại tăng thêm 6 mũi nữa. Thì các bạn sẽ móc là 3 mũi đơn vào 3 mũi đơn. Sau đó sẽ là 2 mũi vào một. Vẫn tại chân đó móc một. Tương tự như vậy, các bạn sẽ cứ lặp lại là 3 đơn vào 3 đơn, sau đó thì 2 đơn vào một đơn để mình tăng mũi ạ. Và lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Tiếp đến là sang hàng thứ 6 sẽ là hàng tăng mũi cuối cùng. Các bạn cũng tăng thêm 6 mũi nữa để mình có 30 mũi. 36 mũi ạ. Thì sẽ là 4 mũi đơn và 4 mũi đơn. Sau đó là 2 mũi và 1 mũi. Và lặp lại như vậy thêm 5 lần nữa cho đến khi hết hàng. Đây là khi mà mình xong 6 cái hàng đầu tiên ạ. 6 hàng tiếp theo thì các bạn sẽ không tăng mũi gì hết nhé. Mình sẽ móc mũi đơn và mũi đơn thôi. Sẽ là 36 mũi đơn vào 36 mũi đơn cho mỗi hàng. Và lặp lại đến tới hàng thứ 12. Thì mình sẽ móc bình thường là một đơn, cứ một đơn vào với một đơn thôi, không có mũi tăng gì hết. Thì các bạn sẽ cứ móc như vậy nhé. Sau khi xong 12 hàng như thế này thì các bạn sẽ đến đoạn giảm mũi ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc là 4 mũi đơn và 4 mũi đơn giúp mình. 1 2 3 4. Đến mũi tiếp theo thì mình sẽ giảm 2 mũi còn 1 mũi.
thì các bạn quan sát chú ý nhé. Đây là dây trước này, hai chân móc của mình như này đúng không? Thì các bạn đi vào chân trước thôi, mình vòng sang bên này, mình cũng đi vào chân trước. Các bạn sẽ lấy mũi lên và móc mũi đơn như bình thường. Sau đó thì lại móc sang chân tiếp theo, tức là chân bên này, 4 mũi đơn, 1 2 3 4, và giảm mũi tương tự. Mình nhầm, vòng qua chân trước này, xong rồi sang bên này cũng vòng qua chân trước, giảm. Các bạn lặp lại tương tự như vậy thêm 4 lần nữa. Hàng thứ 14 mình sẽ tiếp tục giảm mũi ạ. Các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào 3 mũi đơn ạ. Hàng trước là 4 thì bây giờ sẽ là 3 2 3. Sau đó sẽ đến một mũi giảm, các bạn sẽ làm tương tự. Tương tự như vậy. 1 2 3, mũi giảm, 1 2 3, mũi giảm, và lặp lại tương tự như vậy nhé. Sang hàng tiếp theo thì các bạn cũng sẽ giảm mũi tương tự. Mình sẽ thay vì 3 thì giờ giảm xuống nhé các bạn. Từ chân tiếp theo ở trên này sẽ làm 2 mũi đơn vào 2 mũi đơn. Sau đó đến một mũi giảm. Các bạn lặp lại tương tự cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng này thì các bạn sẽ bỏ cái sỏi này vào bên trong nhé. Rồi sau đó thì mình sẽ nhồi bông vào chặt bên trong cho cái phần thân này của mình nó căng nhá. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục giảm mũi. Cái hàng này thì tiếp tục sẽ là một mũi đơn và một mũi đơn, đúng không ạ? Sau đó sẽ là một mũi giảm. Cứ như vậy các bạn sẽ móc một mũi đơn vào một mũi đơn. Sau đó sẽ là một mũi giảm mũi. Các bạn lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hàng cuối cùng thì mình sẽ móc tất cả đều là mũi giảm ạ. Các bạn sẽ móc 6 mũi giảm là hết hàng. Nó sẽ không có mũi thường ạ. Mình sẽ móc luôn sang mũi giảm tiếp theo. Cứ như vậy nhé, các bạn móc tiếp ạ. Sau đó thì mình sẽ dùng kim để khâu khít cái phần này lại nhé. Và sau đó thì mình sẽ giấu cái phần chỉ thừa này đi. Cái phần này mình sẽ ở bên trong trong cái mũi ấy, nên là nó cũng sẽ không bị lộn nhiều. Phần thân của mình nó sẽ như thế này ạ. Nó có đá ở phía dưới này, nó sẽ đứng chắc hơn nhé bạn nhé. Tiếp đến thì mình sẽ móc mũi. Mũi thì nhanh thôi. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật này. Mình lấy một mũi bính. Sau đó móc 6 mũi đơn vào vòng tròn này. 1 2 3 4 5 và 6. Siết cái vòng tròn này lại ạ.
Sang hàng thứ hai thì mình sẽ cứ móc 2 mũi đơn vào một mũi đơn để tăng mũi, tăng lên 12 mũi. 1 này, 2 vào cùng một chân này, chân tiếp theo cũng thế, 2 mũi vào một mũi. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Hàng thứ ba thì mình sẽ không tăng mũi, các bạn sẽ móc là một đơn vào một đơn, tức là mình sẽ có 12 mũi đơn vào 12 mũi đơn cho hàng này. Các bạn lặp lại cho đến hết hàng nhé. Sau 12 mũi thì các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc ở cái hàng thứ hai như thế này. Mình cứ luồn qua luồn lại như thế này cho nó hết vòng, để mình thu cái phần này nhỏ lại ạ. Sau đó thì các bạn có thể buộc cùng với lại cái dây chỉ ở bên trong á. Hai cái đầu chỉ này thì lúc mình dán nó vào á, thì mình cũng có thể giấu nó đi được nhá. Tạm thời mình sẽ nhét gọn vào trong như thế này, sau đó dán thì nó sẽ không bị bung ra nữa. Để làm cái phần mũi ấy. Phần râu thì mình sẽ có một cái chỉ trắng như thế này này. Sau đó các bạn có thể bắt ngang, sử dụng tay luôn. Thì mình kẹp cái đầu dây này vào, rồi các bạn sẽ quấn vòng quanh. Các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay 20 lần ạ. Các bạn cứ quấn như vậy nhá, cho đến khi được 20 lần ạ. Các bạn cũng có thể quấn nhiều vòng hơn tùy ý. Sau đó thì mình sẽ buộc cái phần đầu này lại. Và cắt cái phần bên dưới nhé. Mình giữ chặt ở đây. Và cắt hết ạ. Các bạn cũng có thể sử dụng miếng bìa. Ở đây thì mình dùng ngón tay cho tiện thôi. Khi cắt hết những cái đầu sợi là được. Mình cào vào mình không thấy mắc tay ấy, là được á. Mình chỉnh sửa lại một chút. Lát nữa thì mình sẽ gắn râu lên như thế này. Cái phần râu này các bạn có thể sử dụng cái bàn là hay là gì để cho nó phẳng ra nhá. Mình sẽ có như thế này. Phần mũ thì mình cũng sẽ quấn một vòng quanh này. Các bạn sẽ lấy mũi móc lên, móc một đơn. Sau đó là 6 mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. 1 2 3 4 5 và 6. Siết vòng tròn ma thuật lại. Đối với mũ thì các bạn sẽ để cho nó chóp và nhọn và cao ấy, thì các bạn sẽ móc giúp mình là một hàng tăng mũi và hai hàng không tăng xen kẽ nhau. Thì ở cái hàng đầu tiên này mình sẽ coi đó là hàng tăng mũi, và các bạn sẽ móc hàng 2 và hàng 3. Hàng 2 và hàng 3 giống nhau, đó là chỉ móc một đơn vào một đơn thôi nhá. Tức là mỗi hàng mình sẽ có 6 mũi đơn. Các bạn không tăng mũi ạ. Bạn sẽ lặp lại như vậy. Đến hàng thứ tư các bạn sẽ tăng mũi. Thì cứ 2 mũi móc các bạn sẽ cứ một mũi đơn thì mình sẽ móc vào đó là 2 mũi đơn nhé. Đây là mũi thứ nhất này. 1. Thêm một lần nữa là 2 mũi và 1 mũi đấy ạ. Sang mũi tiếp theo các bạn cũng sẽ làm như thế. Và hàng này mình sẽ có tất cả là 12 mũi đơn nhé. Các bạn tiếp tục ạ.
Hàng thứ 5, thứ 6 thì mình sẽ không tăng mũi. Các bạn móc 12 mũi đơn cho mỗi hàng. 1 2 3 4. Cứ như vậy các bạn sẽ móc tiếp ạ. Đến hàng tiếp theo thì mình sẽ lại tăng 6 mũi nữa. Thì các bạn sẽ móc là một mũi đơn, sau đó một mũi tăng. Thì mũi đầu tiên mình sẽ móc là một mũi và một mũi. Đến chân thứ hai thì các bạn sẽ móc 2 mũi và một mũi. Và lặp lại như vậy. Một mũi đơn và một mũi đơn tiếp. Mũi tiếp theo sẽ là 2 mũi. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Và sau đó thì hàng 8, hàng 9 các bạn sẽ móc không tăng mũi. Mình móc 18 mũi đơn và 18 mũi đơn cho mỗi hàng. Tiếp tục thì mình sẽ móc tăng mũi tiếp. Các bạn sẽ móc là 1 này, 2 mũi đơn và 2 mũi đơn này. Đến mũi thứ 3 thì mình sẽ tăng mũi. Và lặp lại như vậy. 1 mũi này, 2 mũi này. Mũi thứ 3 sẽ là tăng mũi, móc 2 mũi vào một chân. Và lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Sau đó hai hàng tiếp theo thì mình cũng sẽ không móc tăng mũi nhé. Tức là mình không tăng á. Sẽ là 24 mũi đơn và 24 mũi đơn ạ. Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi đơn. Thì mình sẽ móc một mũi tăng. 1 2 3. Mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân. Lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Từ hàng thứ 13 này thì các bạn sẽ cứ móc tương tự. Mình móc cho đến hàng thứ 18, tức là các bạn sẽ tăng tịnh tiến dần dần. Ở cái hàng 13 là 3 mũi, sau đó đến một mũi tăng. Thì hàng thứ 14 sẽ là 4 mũi, rồi một mũi tăng. Hàng thứ 15 sẽ là 5 mũi, rồi một mũi tăng. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi đến hàng thứ 18. Hàng thứ 18 sẽ là 8 mũi đơn và 8 mũi đơn. Sau đó thì là một mũi tăng, tức là 2 mũi và một chân nhé. Thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như thế nhé. Ví dụ như hàng này sẽ là tiếp tục sẽ là 4 mũi đơn và 4 mũi đơn. 2 3 4, rồi 2 mũi vào một chân. Làm tương tự cho đến hết hàng ạ. Và làm tiếp cái hàng tiếp theo. Mình sẽ có một cái chiếc mũ to như thế này ạ. Thì các bạn sẽ móc khoảng mũi trượt này, 3 mũi trượt và 3 mũi đơn tiếp. Và chốt chỉ nhá. Các bạn giấu cái phần chỉ thừa này đi ạ. Mình sẽ nhồi một chút bông vào cái mũ nhé để nó được căng. Các bạn ở đây mình sẽ sử dụng keo nến. Các bạn ấy vào cái đầu mà đầu xấu hơn nhé. Sau đó thì sẽ chụp thẳng cái mũ của mình vào nhé. Mình sẽ dán tạm thời như vậy. Sau đó thì các bạn sẽ cố định dán kỹ lại sau. Rồi tương tự các bạn sẽ dán râu vào phía dưới này và mũi vào phía trên của râu như thế này nhá. Rồi dán chắc những cái viền mũ xuống thân ấy là xong ạ. Như vậy là mình đã móc xong một cái thần lùn, người lùn như thế này ạ. Vì lùn quá nên chỉ nhìn thấy cái mũ, vì lùn và cái mũ quá rộng, nhìn từ trên xuống mình sẽ chỉ thấy một cái mũ mà thôi. Thì mình sẽ cầm như thế này để các bạn có thể nhìn thấy nhá. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.